assembly of all living beings, please turn the wonderful round your will to teach us how to live suffering, attain bliss and birth and death, and to live a life non-birth. Cùng đến đại đức thẳng tình, ý thức pháp hội cảm nhận thiên chúng sanh, tìm chuyên nhiều pháp luân nhau đạo hàng hồ, như ba điều sanh tội chữ ly khổ đạo hàng, This is the blessed, noble, and perfectly enlightened one. This is the blessed, noble, and enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Alagadi Samyam Samputosye. Namo Tathata Toya Daya Alahate Kamye Kambo Dato. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful power. And 1,000 million aeons is difficult to encounter. Now I come to receive and hold it with this lifetime theory, about to fathom the best come one's true natural meaning. Sham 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 Wei Ma Bai Jin Wan Jin An Zao Yi Wo Jin Jin Ran Da Shou Zhi Yan Jie Ru Lai Chen Zhi. On Buddhists and Bodhisattvas, venerable Bhikshudis, all good advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Phật tử, kính thưa quý sư cô, quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang đời của quý vị cho những quý sang chỉ sư Amitabha. Okay, Amitabha, beautiful. Okay, today is the first of the year 2012. The very first lecture of the year on Amitabha Sutra. We are on slide 447. And we gathered here in Rosemead, California at 12:30 p.m. We are talking about how the section is the certification section of the Sutra, where all Buddhas follow suit along with Shakyamuni Buddha in certifying the inconceivable nature of the Pure Land Dhamma Door. Cái phần kinh là cái phần phần chứng thực của kinh A Di Đà, rất quan trọng. Cái phần này lúc mà Đức Phật Ca Mâu Ni nói là tôi cũng giống cá nhân tôi cũng giống như biết bao nhiêu chư Phật khác trong lục phương đều mở miệng ra đồng chứng nhận cái sự bất khả tư nghị của cái kinh này. So first they bring up this eastern direction of the six directions. Cái 6 cái phương hướng mà được chọn là được nêu ra đầu tiên hết là phương hướng đông. Thì trong phương đông có ngài A Súc Đệ in the east, the leader of the east turn Buddhist is Akshobhya Buddha. Thì cái vị lãnh tụ của các chư Phật hướng đông thì có Phật A Súc Đệ. Like it or not, all Buddhas also have orders, based on their responsibilities and their duties. Thì cái gì biết không? Ngay Phật cũng vậy, các chư Phật lúc mà có chuyện làm họ cũng có cái thứ tự trật tự đàng hoàng. Meaning that in the eastern direction, they all follow the leadership and the direction of Akshobhya Buddha. Nói cách khác là trong những cái phương đông á, thì chư Phật phương đông á, thì tất cả các ngài đều dưới sự lãnh đạo của Phật A Súc Đệ. Okay.
in Buddhism, this concept of order is very important. Trong Phật giáo, cái trật tự rất là quan trọng. And the Buddhists go to great lengths into recognizing and functioning within the hierarchical orders. Cái Phật giáo nó có cái trật tự, nó có cái giai cấp. Thành ra người Phật tử chú trọng về cái trật tự, cái địa, rất chú trọng cái địa vị và tôn trọng cái sự lãnh đạo của người trên. And the Buddhists they respect and honor the leadership of others. Okay. Một cái mà this is something that I find myself hard to learn, hard to accept, since I came from Western culture where you question everything. And here, especially in this world, you're there because there's a reason for it. Okay? And you learn to respect the position and rally behind the cause of the leaders. Cái Phật giáo nó đặc biệt ở chỗ, tại cá nhân tôi theo như về cái bản nền giáo dục của Tây phương ảnh hưởng rất là lớn. Thành ra tôi quen là cái sự công bằng, có nghĩa là ai cũng có quyền phản đối người khác. Thì trong cái hệ thống linh thiêng, trong hệ thống đạo đức của Phật giáo thì có cái sự chú trọng về biết tôn trọng cái trật tự và biết xả mình để phục vụ cho cái đường hướng của cái người lãnh đạo. Okay, this is consistent with the Buddhist notion of effacing yourself, self-effacing. Đây là nó cùng phương hướng của cái khái niệm về Phật giáo là diệt trừ cái bản ngã. With the notion of what? Self-effacing. Efficacy. Effacing. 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 Okay. Okay. Thank you. Self-effacing. Self-effacing. Thank you very much. Effacing is French. Yes. Us Americans got to hear it the American way. Yeah. gọi là xóa của bản ngã của mình. Okay. And that's what I actually. It's funny that it comes out this way, because it turns out as we get busier and busier, we need to organize more in our temple. And I'm asking that we all learn to be more self-effacing. Is that okay? Is that understandable? Tại vì cái chùa chúng ta càng ngày nó càng có nhiều chuyện phải làm hơn, thì cần phải có cái sự tổ chức chặt chẽ hơn. Before, when we were content with just hiding and cultivating away, we don't care what people think. We don't need to organize. But as we get busier and get more engaged in the propagation of Buddhism, we need to organize better. And when we organize, we need to learn to follow along the lines of the hierarchy and the projects, and so that it's all in the spirit of self-effacing, effacing the self. Okay? Not so much. I'm not worried so much about the efficiency or effectiveness as business people are. I'm more concerned about the environment and the opportunity for people to learn to efface themselves for a cause. Don't be so self-centered, don't be so selfish. Okay. Thành ra, ý của tôi nói là đầu
ông nói là khi càng bận rộn thì cần tổ chức thì lúc đó thì những người mà trong chùa phải học cách làm việc bằng cách là mình làm xung quanh những cái người lãnh đạo, để mà trong tinh thần không phải là làm hoặc là vì người này quan trọng hơn người kia, hay là vì cái lợi ích, hoặc là vì sợ tốn tiền, hoặc là vì mà làm gì nhiều tiền. Cái quan trọng cái tinh thần đó là một cái người mà đứng ra mà được làm lãnh đạo đó là họ có một cái chuyện làm, có một cái lý tưởng, thì mình tập mình xóa cái bản ngã mình để phục vụ cho cái công việc, thay vì mình phục vụ cho cái bản ngã của mình. Okay. So what does akshobhya means? It means unmoving, eternally dwelling Dharma body. Akshobhya là tiếng Phạn, có nghĩa là bất động, pháp thân thường trụ. Here it refers to the fact that the Dharma body is unmoving and dwells internally. Cái pháp thân đó, khi nào cũng là bất động và thường trụ. When you talk about unmoving, you're talking about you cannot be moved. Okay. And the Buddhists have 8 ways to describe how we are moved. They're called 8 winds in Buddhism. Để nói về cái động thì hoặc là bất động thì Phật pháp có có 8 cái loại mà nguyên nhân để khiến cho chúng ta động. Unmoving here is that the mind can be moved by the 8 sort of winds, as the Chinese call it. Người Hoa gọi là tâm có thể bị 8 cái loại gió mà nó thổi làm cái tâm nó dao động. Okay, the Chinese are very poetic. They like to put describe ways in such poetic and such subtle ways that they choose to use concept of winds to describe what makes us move. Người Trung Hoa, người Á Đông có một cái tinh thần rất là phong phú. Người ta dùng cái chữ, cái quan niệm là cái phong, cái gió nó thổi nhẹ là mình dao động từ từ nhẹ. So what are the 8 kinds of winds? Ba cái loại gió là gì? They comes in 4 pairs, bốn cặp. The first pair is profit and loss. Cặp thứ nhất là lợi và suy. Okay. That comes to mind right away. Cái con người, cái suy nghĩ của con người chúng ta là chuyên môn tính toán cái lợi hại. Mankind, humankind is so preoccupied with profit and loss, aren't we? Okay. It's the first thing that comes to mind. Cái quan niệm, cái tư tưởng đầu tiên tới là nó có lợi là không có là có hại cho tôi. Is it beneficial to me or is it disadvantageous to me? Am I correct? Ai đồng ý không? Tâm chuyên môn suy toán có lợi cho mình là không có lợi cho mình. So your mind is constantly assessing. Is it to my benefit? Is it to my disadvantage? Right? Questions and comments? Kiến thắc mắc hay không? Anyone can relate to that? Có ai có nghĩ mình như vậy không? Or is it, are you be above this? Hoặc là quý vị không bị ảnh hưởng cái lợi cái hại? Probably not affected by profit and loss to you anymore. Not much. Huh? What do you think? I would submit to you is your primary drive. Everything you do has to be advantageous to you. Otherwise, it's not worth it to you.
tin rằng đa số của quý vị, cái động cơ thúc đẩy quan trọng nhất của quý vị là cái lợi, tìm cái lợi và tránh cái hại. Your primary drive is to seek to gain advantages and to avoid suffering, losses. Virtually everything we do is driven by those two desires. Quý vị nghĩ cho coi, gần như tất cả những việc làm chúng ta nó đều được thúc đẩy bằng hai cái động cơ đó, là tìm cái lợi cho bản thân mình và tránh cái hại cho bản thân mình. Questions or comments? Hello, anyone there? Có nhiều người nói cái đó là cái bản năng sinh tồn của con người. Somebody says it's the spirit of survival. Is it survival? Và sinh tồn hay là lợi hại? Hai cái nó khác nhau nha. I beg to differ. Survival is slightly different from profit. Thank you. It's different from what? Profit and loss. Okay. Survival is different from profit and loss. It's quite different. Survival is not the same animal at all, do you think? What do you think? Is it survival? Profit and loss is more about greed. It's more about excess. Essence? Excess. Greed. Excess. He's talking Excess. about greed. Way more than we need. It's survival up to a certain point. Survive up to a certain point. Okay. It seems to me it's beyond survival. Tôi nghĩ là không phải sinh tồn đâu, bảo tồn đâu. Bởi vì thực sự cái này là cái lòng tham. This is what more along the line of Randy's talked about. Greed. You want more. You want more of the good things and none of the bad things. That's the nature of our existence, I think. Tại vì chúng ta là cái gì mà lợi thì thích cũng nhiều lợi hơn, và cái hại thì không muốn hại tí nào hết. You try to avoid any pain. Yes, it's not all avoid. You abhor losses. Think about it. It's so deeply ingrained in our psyche. We detest losses. We can't stand losses. It's so insulting to take a loss. But you could say that for life and death. You know, too. Not there yet. We're not talking about life and death yet. We're only talking about the fact that just because you have to suffer a loss, you can't sit still. It bothers the heck out of you. That's true. Hmm? That's true. You see, Randy's right in a sense. He says he's had like this insatiable greed to get more of the good things, right? I want more and more of that. Well, on the flip side of it, what you don't realize is that your total abhorrence, you cannot stand taking a loss. That's what most people don't realize. Cái này, cái quan điểm rất quan trọng là cái người, cái ông này hồi nãy nói đó, là cái lời là cái mình là muốn cái lòng tham, con người mình lòng tham nó vô đáy, khi nào mình cũng muốn lợi hơn, càng lời càng nhiều càng tốt, mình không bao giờ lợi đủ hết. We never have enough of the good thing. Am I correct? You never what? You never have enough of a good thing. Okay? That's the nature of greed. You never have enough. That's the profit side. Nhưng mà cái ngược lại, cái phần mà vi tế bên kia, phần bên phía bên trái là cái hại, cái suy, là chúng ta cực kỳ sợ bị lỗ lã. Cái lỗ lã làm cho ta khó chịu dễ sợ. We cannot stand taking a loss. It is so unbearable to us. It's not only a good thing that you want more, it's just that you're afraid to take a loss.
taking a loss is a foreign concept to the Westerners, to the non-Buddhists in particular. Cái quan niệm mà mình sẵn sàng chịu đổ lã là cái quan niệm mà những người ngoài Phật giáo người ta không chấp nhận được. So how does it relate to the Westerner? The Westerner is, are you stupid or something? Choosing to take a loss? Are you stupid? Are you crazy? Okay? It's unacceptable, culturally speaking. You're inferior. Sao đây vậy? Mình thiệt thòi chịu đi ở lỗ lã, người ta nói mình điên rồi, hoặc là mình cùng người ta nơi. Okay? So, I feel that for most people, they don't realize the extent of the fear of taking a loss. This is most people are afraid to say something. Đa số những người thế gian này, người ta không dám nhìn vào cái sợ sệt của họ khi mà bị lỗ lã. Cái sợ sệt bị lỗ lã của họ là cái mà họ không dám nhìn. Questions or comments? Yes? Agree, disagree? Okay. I submit to you that this negative side about taking the fear of taking the loss is so subtle within you that it's very difficult to perceive or come to grips with it. Tôi nói rằng cái mà sợ bị lỗ lã là một cái đặc tính của con người là rất khó mà đối phó với nó. Okay? Number 3, slander. The second group is slander and fame. Cái nhóm thứ nhì là cái hủy và cái dữ. So what is slander and fame? Slander, cái hủy là gì? Hủy là gọi là hủy báng. Slander meaning that you destroy someone's reputation because you do not like that person. Cái hủy nghĩa là sao? Quý vị hủy báng người ta, quý vị không thích người ta, tại quý vị dùng những cái lời nói để mà nói xấu người ta. Okay? That's what slander means. Slander means that you speak unkind words about someone because you detest that person. Mình hủy là tại mình ghét người ta, mình dùng những cái lời để mình phỉ báng người ta. What is fame? Hoặc là dự, ngược lại dự. It's just the opposite because you enjoy that person, like that person. That's right. That's even though you're not confronting that person, even in front of that person, you're not in front of that person, you still want to praise that person. Cái dự nghĩa là sao? Là có nghĩa là nó ngược lại. Dự là tại vì cái tâm chúng ta nó thích người ta, tại mặc dù người ta không có mặt ở đây, mình vẫn khen thưởng người ta như thường. Is that right, Charlie? See, Charlie isn't even paying attention. Charlie has his own program. Okay. Any questions about slander and fame? So despair of slander and fame. Cái cặp hủy về giường này. It has something to do with the fact that we like or dislike someone, and therefore we praise or destroy someone's reputation. Là cái hủy về giường này nó liên quan tới cái tâm của chúng ta thích hay là không thích một người đó, thành chúng ta có những cái lời nói mà để mà
khen, để mà tán thán người ta, hoặc là để mà phỉ báng người ta, nói xấu người ta. Okay? Any questions about this? Yes. Well, they don't really seem like a proper pair exactly. They're not really opposites. You know, fame and infamy would be opposites. Maybe the translation is not that good Yeah, in English. Fame and infamy would be opposites. But slander. Actually, slander is more appropriate. Fame may not be appropriate. More like extolling maybe. I don't know, it's got to be stopped. There's something wrong with it, but I'm not quite sure how to correct it. Well, the slander is correct. The slander is a proper translation for the Chinese word. But the fame is not. The opposite of slander would be praise. Huh? The opposite of slander would be praise, but then you Yeah, praise is it's another more like section. praise. But then I use praise. We use praise and ridicule for the other already. The two of them. Oh, more lemony. Okay, I have two flavors. Lemony and more lemony. Thank you. People were worried about my throat. Usually praise and blame. Why don't we work on that? Why don't you guys work on that? I'm going to think about it, but praise and blame are usually paired. I think fame and ridicule would go together. Maybe praise you're and right. blame. Yes, slander and praise is proper. And then so what about Trần Đạo? Tuy yin tuy trung chỉ rần, phan yu trung trung vi chân đạo chỉ sạch. Okay, fame and ridicule would go together pretty well. Yeah. And then slander and praise go together pretty well. Do you agree with that? That makes sense, yeah. Yeah, the fame doesn't work. I agree with that. Here, so praise is more appropriate, I guess. Slander and praise, and then wait a minute. Slander and praise, okay. And fame and ridicule. Is it better? It works better. It may be imperfect, it's less imperfect. No, it's important to do this because my English translation is not that good, and people. Who translated it? Did you translate it? I didn't translate it. I used it from someone, Yeah. and I wasn't paying attention. This is probably came from the DRBA translation, I and think they it's better that probably way. translated both from both Text. Chinese as well as from the Sanskrit. I think it's better that way. Okay, it was You better. can change the word slander to blame. That's the way I usually see it. Praise and blame are paired together. Praise and blame. No, Praise and it's blame. more than blame. This You want to slander. use the word slander, then, okay. Slander actually it has a negative connotation Yeah. right there. Actually, you're destroying a person on purpose. It's not blaming. You actually are Destroying. intentionally destroying that person's Yeah, reputation. okay. Okay. In that case, the pair works fine. And so the slander and the praise is much better because the praise is the opposite. You're building that person's They reputation. really are opposites, that's right. Okay. You understand? It's not only about blame. It's about slandering. Yeah. It's libel. It's defamation. That's true. Okay? The only motive behind this is because you dislike this person. No other reason. It's not about whether the person is bad or good. It's nothing about it. It's about you disliking this person. Period. Right. This is what moves the mind. Liking or disliking someone in despair. Khi mình nghe cái phần tại họ đang bàn về cái chuyện mà cái dịch tiếng Anh nó lộn xộn, nó lủng củng, tôi đồng ý với họ, tại vì cái tiếng Anh này tôi lấy từ mấy cái chỗ khác ra thành nó hơi lủng củng tí, họ đổi lại cái hủy ví dụ nó khác nhau. Cái hủy ví dụ cặp này nó rất quan trọng, và ý nghĩa của cặp này là sao? Mình hủy bán người ta tại mình muốn ghét người ta, tại mình muốn nhất định dùng những cái ngôn ngữ để mà làm ta nhớ cái tiếng tâm người ta, hủy bán người ta. Tại mình ghét người ta thôi, chứ không phải người ta xấu là không xấu, không quan trọng, mà tại vì mình ghét người ta là mình sẵn sàng hủy bán người ta. Remember, the slandering is that out of dislike of someone,
you intentionally are destroying that person's reputation. Okay? Whether it's based on facts or not is irrelevant. It's libel, it's defamation. Okay? Hủy bá là đang bêu xấu người ta vì mình ghét, chứ không phải tại vì người ta phải là xấu. Hiểu rõ chuyện đó chưa? Và ngược lại cái dừ là cái mà mình thích người ta, mình khen người ta, không cần biết người ta thiệt sự có xứng đáng không xứng đáng. And the opposite of the pair is the praise, means that because you like this person, even though this person may not be worthy of praise, you still praise that person. Does it ring a bell? Does it ring a bell in any of your actions in your entire life? Of course. That's what we do all the time. Right? Yeah. Quý vị nghe cái chuyện này quan trọng, tại vì thì nhìn cho rõ, mình nhìn lại cái cá nhân mình quan, cái bác phong nó rất quan trọng, tại vì nói cái hủy ví dụ nó rất quan trọng. Phải nói là tại vì mình ghét, mình không thích người ta, thì mình sẵn sàng mình làm những cái hành động để hủy bá người ta, mặc dù người ta không xứng đáng, người ta không có tội, mình cũng hủy bá người ta. Hoặc là vì mình thích người ta, thì mình làm bất cứ cái gì để mình khen thưởng người ta. Okay? Đây là những cái động cơ của mình. These are the driving forces behind our actions. Liking and disliking someone. And then you rationalize it. Nói cách khác, cái động cơ của chúng ta làm cái hủy ví dụ này là tại chúng ta thích hoặc là ghét một người thôi. And remember, liking and disliking it doesn't really need to be justified, does it? No, you don't have to be justified. You don't need to justify it all. I like him. That's what you do. You don't have to Why? have reasons. I just like him. Right? Yes. Thành quý vị để ý như vậy, cái thích cái ghét này rất quan trọng. Tại vì lúc mình nói thích và ghét là mình không có cái lý do thật chính đáng, mình chỉ thích hoặc mình chỉ ghét người ta thôi. Cái mặt cái gì ghét. Okay? All right. Next pair. Fame ridicule. Okay, it may not be a problem. No, this one doesn't work either. Well, at least we fixed the other one. These are fixed 3 and 4. That's a So good the one. fame, the opposite of fame is not ridicule. Because famous people get ridiculed all the time. Fame and ridicule when you're together. You're looking for opposites. Okay, so this here, the Chinese here is zheng. Cái tiếng Hoa là chữ xưng, meaning that you let's see what You're trying to say is you're being raised up or you're being cast down. raise up, you Elevate them. elevate them, right? Hang on. I want to make sure that I'm not missing anything here. Go on. What are you waiting for? Does this mean the down or? Might still be uploading the audio, which could be slowing it down. You can stop that if you want to use it in that. Stop that. Yeah, uploading Oh, you're uploading video. Oh, no, so you're still uploading. audio, yeah. It's not as bad as video, but it's still slow it down. Okay. Oh well. So bad.
Okay, we couldn't access it because our internet speed is tied up. We can't upgrade it to a high speed anyway. This area is not available with good speed. And all that. Yes, we in boonies, I guess in roast meat. Okay, number 5, 6 is the bear is playing ridicule and see if we can improve on this. Okay, the same part, whatever it is, okay, it's about you want to elevate, okay, and that's why you bring out his goodness, his superiority. So more like promotion, don't you think? Okay, and ridicule is just the opposite, where You tear them down. The opposite of praise. Yeah, it's the opposite of praise. The opposite of fame is ignominy or obscurity. But I don't think that's what's implied, what they want to say. This should be more like promotion. Promote, right? I think. Yeah. But anyways, do these have to be strict opposites? Yes, these pairs are important. Okay, so we promote. Okay, we agree in the first one. I think for now it's not going to be fame. Okay, it's going to be like promotion. The action here is to elevate someone. Okay, Right. to Yeah. promote someone. Okay, and that G is Ji Hui. Because you dislike it, even though there's no such a thing, and you take the false to be the true, and that's what you tell the others. How do you call that? Because you dislike this person, even though there's no such a thing, you fabricate it, and then you tell everyone. What is it? Seems like slander again. Sounds like slander. Huh? It sounds like slander. That pair, I think, this is a work in progress actually, but I think that pair is not bad, promotion, to promote and ridicule. Ridicule one is not promoting him. Hmm? Promoting him is giving him a praise, but ridicule is ridiculing him, making fun of him. You know? Yeah, you're tearing them down. Yeah. But Tearing him ridicule down. doesn't contain That's right, tearing and him they down. contain the evil intentions behind it. Because actually, tearing him down. according to the Chinese, the G here means that it's not true. You fabricate it. It's more than ridicule. So calumny. Okay, and that's the same as slander. It's not a dictionary. Here's the difference. According to the Chinese, 5 and 6, promoting and ridiculing has to do with the fact that you advocate or you ridicule one person in front of the masses. Okay? Whereas slander and praise has nothing to do with the masses. That's a distinction. Does it make sense? That could be behind the back, or unofficially, or anonymously. Right. Actually here, the promoting, the ridiculing, actually you yourself are doing. No, just to say that to ridicule implies that it's in public, or it's at least in front Right. of some other people. Right, There's no point in ridiculing somebody in your own mind or to one person. right, You do that in public, you ridicule somebody. right, right. So there's a public, there's an audience here with the ridicule. Yeah, Same thing with promotion. yeah, 'cause
can't, yeah, that implies an audience too. That's When right. you're trying to impress someone, there has to be an object to the promotion. Yes. No, there has to be an audience there. So it pretty well works to promote and ridicule, as I understand it. So you see the difference between slander and praise and versus promotion and ridicule, Yeah. right? It's Right. like behind the back or in front of them. That's right. Questions or comments? Để bàn về cái chuyện này, là đi. Actually, the 8 winds they also come with slightly different pairs, depending who you talk to. Okay, depending on which dictionary you check. And for this particular one here, I happen to choose the one that the ERBA used, and it turns out it's not exactly the way. It's not that you don't like it either. Yeah, it's not exactly right. Because It's not bad the way you have it now. However, when you're writing it, doing commentary, you need to explain that. Because it's not everybody will catch that immediately, even though you use the correct words. What do you want to explain, Tex? Explain what we're talking about, it being in public. yeah, public versus in private. Yeah. Okay. This is what I picked up from looking at the Chinese definition, Right. but I never put it down here in English. Okay, any questions or comments? Ai coi Kiên thắc mắc gì không? Yes. But fame, I mean, fame definitely has a very strong connotation of like public. I mean, basically means, you know, like sort of everybody knows of you. It's not about fame. It's about advancing someone's good reputation to the masses. Fame is the end result. This is the action. This is an action. Promotes like when you're at one level and you put them at another. Right. You're lower level, then you promote them to a higher level. Or you're at the Yes. same level, and then you promote them to a higher level. Yes. Yes. And ridicule is just the opposite. You bring a person down, crashing. Okay, let's move on. Okay. And finally, the fourth pair is suffering and bliss. It should not be happiness. It should be bliss. That should be, yes, I'll take that. The lay people can look at it as happiness, but for us cultivators, it's going to be bliss. The ordinary people would look at bliss as happiness, but true cultivators understand there's a slight difference between the cultivation bliss versus the sensory happiness, right? Cuối cùng, đang bàn về tiếng Anh cho nó sát nghĩa hơn một tí. Là cái phần xưng cái kia đó là mình đang đề xướng một cái người trước đại chúng, trước nhiều người. Còn cái dừ với lại cái dừ về cái quỷ thì nó cũng cần phải có đại chúng, nó có thể làm sau lưng người ta. Cái khác biệt cái chừng đó giữa hai cái cặp này. Và cặp cuối cùng là khổ và lạc. Thì tôi dịch lại tiếng Anh nó hơi cạnh một tí. Khổ là suffering là đúng rồi, còn cái lạc này đáng nhớ là gọi là lạc chứ không phải là sung sướng, không phải là hạnh phúc. Người thế gian á, ta tưởng lầm, ta gọi đó là cái hạnh phúc, mà cái người mà tu hành á, người ta có hiểu cái đó là cái lạc, cái hỷ lạc của cái tu hành, chứ còn cái tu hành đó, chứ không phải cái sung sướng của tu hành. Ok, khi mà nó hạnh phúc á, nó về những cái lạc thú. So when we talk about happiness, we're talking about the sensory happiness, the sensual pleasures, the sensory pleasures. Whereas when we talk about bliss, we're talking about cultivation pleasures. Okay? Mm-hmm. Any questions? Okay. So the suffering
The suffering here has a very important connotation. Cái khổ này nó có một cái quan điểm rất là quan trọng. There is a notion of oppression in suffering. Cái chữ khổ đó nó có cái ý nghĩa là bị áp bức. Think about it. It's not simply suffering, but when you are pressured, that's when the suffering is more intense, isn't it? Mm-hmm. Yes. Okay, the pressure seems somehow to intensify the suffering in us. Cái quan trọng cái khổ này là có bị cái áp lực, bị bức áp. Mình khổ cực á, không sao nha, mình phải đi bộ mà từ đây mà ra ngoài chợ để mà đón chiếc xe đò về đi San Jose thì nó hơi xa, thì nó cực, nó mỏi, nó mệt mỏi, nó xa, nó nóng, nhưng mà này thì không sao hết. Đều mình bị bắt đi á thì nó khổ dễ sợ. Bắt đi bộ như vậy rất là khổ, mà đi bộ mình không ai bắt hết thì cũng khổ như vậy. Okay. So there's a difference between you having to do something unpleasant, which is suffering, but when you're forced to do it, it makes the suffering a lot more severe, a lot more intense. Bị bắt, bị áp bức là rất là khổ. Cũng một việc thôi, một người không bị áp bức, một người bị áp bức thì sẽ bị khổ hơn nhiều. Đó là coi cái khái niệm cái khổ đó. Okay? Meaning that the suffering here can be intense. Okay? Because you may encounter evil conditions and an evil environment. Ngoài cái khái niệm là bị áp bức thì cái khổ đó nó có nghĩa là mình gặp một cái duyên ác, một cái hoàn cảnh bất thuận tiện, và cái thân và tâm đó, nó bị áp bức. So it's not only unpleasantness, it's a fact because we encounter unfavorable circumstances and favorable conditions, and therefore we feel in body and mind that we're under pressure. We feel pressure. That's what makes the suffering so unbearable. Cái đó là cái mà làm cái tâm mình nó dễ đợi nhất, mình tức là bị áp bức. Mình cảm thấy mình đang bị áp bức. Mình nổi giận, mình trách người ta. Tại sao đã hứa như vậy mà không làm? So for example, if you're pressured because and you feel so upset because you say you made me that promise, now you go back on your promise, phải không? Hứa làm gì mà làm sao mà tha thứ được? In contrast, the bliss has a connotation of pleasure. Ngược lại, cái bliss, cái lạc nó có cái ý nghĩa là cái sự sung sướng, cái sự thoải mái, cái tâm ý thoải mái. It's because you encounter the good and favorable conditions or circumstance, environment, and therefore the body and mind gets what it wants, what it likes. Thì cái lạc có nghĩa là có cái sự khoái lạc ở trong đó. Khoái lạc có nghĩa là sao? Là tại vì mình gặp cái hoàn cảnh nó thuận tiện, thành ra mình cái tâm thân mình nó thích thú. Okay, so what does suffering and bliss entail? Về khổ với lạc nó là cái cặp, nó làm gì cho nó có ý nghĩa là sao? This entails that we are this relates to the fact that we are very, very dependent on external conditions and states. Cái khổ cái lạc này, ý nghĩa của nó, cái cặp này, ý nghĩa của nó là chúng ta rất lệ thuộc về cái ngoại cảnh, về cái thuận duyên và nghịch duyên. If conditions are favorable, we have. If they're not favorable, we suffer.
Nếu như cái hoàn cảnh ngoài nó thuận duyên thì mình sung sướng, mà nó nghịch duyên thì mình rất khó chịu, mình rất là khổ sở. Yes. Doesn't it sort of sound like happiness is maybe a better word? Because like you said, it's getting what you want. It sounds like happiness. Isn't bliss supposed to be more like not so dependent on the external conditions? Bliss is a higher form of favorable conditions. Happiness is a lower form of favorable conditions. So if you use happiness, you're not conveying the upper level. You got it right. If you use bliss, then you're not conveying lower level, yes. Suffering and bliss is Okay? The point here is that we react to the favorable or unfavorable circumstances. That's what we do. Yeah. The number 6, we react to fears. Got that? Cái gì định nghĩa cái tế gì như là cái tâm mình nó động là càng như số 5 với số 6 là sinh với kia. Okay. Có nghĩa là sao? Là chúng ta đó bị cái người bên cạnh mình đó ảnh hưởng. Người ta khen mình đó, mình được khen trước mặt họ mình sướng, bị chê trước mặt họ mình khổ. Okay? So when we are with others and we are elevated in front of them, we feel good about it. And we are ridiculed in front of them, we feel bad about it. It's the peer pressure, the fact that how people perceive of us is important to us. Hiểu không? Cái quan niệm, cái khái niệm rất là quan trọng là khi mình trong với người khác trong cái xã hội này thì cái người khác á, cái tư tưởng người khác, cái ấn tượng người khác đối với mình đó, về mình đó, nó thể làm chúng ta thân tâm nhân động rất dễ dàng. We are a lot more interdependent than you think. That's the notion between promotion and ridicule. Okay? Cái xưng về kia nó ý nghĩa như vậy là mình lệ thuộc vào cái tư tưởng của người khác. Ta nghĩ gì về sao mình đó. Chẳng hạn con người nó suốt đời chỉ sợ người ta, sợ mang tiếng, sợ người ta chê bai. Okay? So for example, I know a lot of people, nuns, who are so afraid of, they get so upset when people ridicule them or they say bad things about them. They're so a lot more afraid of being ridiculed. Okay, có nhiều người sư cô rất sợ người ta bị chê bai. Questions or comments? Whereas the final pair, suffering and bliss, rồi cái cặp cuối cùng là hỷ với lạc, khổ với lạc, has to do with the fact that we react to external circumstances. Nó liên quan tới cái sự phản ứng của chúng ta với cái hoàn cảnh thuận hoặc là nó nghịch. Okay, so yes. You may have passed over something a little too lightly. You're talking about how dependent we are upon conditions. Yeah. External conditions. It's external conditions. It's so important to realize this. Yeah. Because people don't realize it. You know, there's people are so confident in their lives and their abilities and everything. Conditions change and they can't do anything. Yeah. It's helpless and just they become so miserable. In a flash, in a day, you can just become totally helpless. And the whole world crashes. Yeah, that's right.
So it's just so important to be aware of what your conditions are. And if you have to do something, you have to be careful to keep your conditions in a way that you can proceed with your activities. Ông nói về cho Hằng như cái chuyện bác phân quan niệm nó khá hay, tại vì khá hay là vì người thường người ta không chú trọng, người ta không ngờ rằng cái hoàn cảnh thuần nghịch ảnh hưởng rất lớn lao tới cái tâm tư này. Ok, mà nó đúng không? Người thường không cẩn thận thì cho Hằng như khi nó thuần thì mình sung sướng, mình như diều được gió thổi vậy. Thì khi nó nghịch một cái mình chịu đựng nổi, cả thế giới mình nó sụp đổ, mình không biết làm gì được. Okay, this has very important relevance to the way you train your children. Nên nó có liên quan cái sự huấn luyện của cái con cái của mình. Okay. In general, the training is such that you do not need that much training to deal with success. Well, you need a lot more training to deal with your failures. Think about it, because you cannot stand failure. Failure will break you. Success will not break you. But failure will. Thằng quý vị nghĩ chứ coi, cái chương huấn luyện đó, nghĩ cho kỹ là nhìn con cái mình, nhìn cái đời sau, huấn luyện nó, cái việc huấn luyện, cái sự thành công đó, nó không hài cho nó được, không làm được nhiều cho nó, và cái sự thất bại đó, sẽ khiến chúng nó điêu đứng. Thành muốn luyện đời sau, nó huấn luyện về cái thất bại, và huấn luyện về cái thành công. Have you thought about that? You have to train the children about failures, how to handle failures, how to handle unfavorable circumstances. Because life, you cannot always be in control of your life, in the external circumstances. Nói cách khác, sống là phải biết cách thì cách đối phó với những cái sự hoàn cảnh nghịch. Tại vì mình không phải lúc nào cũng có thể chủ động được đâu. Có gì chuyện xảy ra ngoài cái khả năng mình tiên liền được, nhưng mà khả năng mình có thể đối phó. Questions or comments about this? Yes. Success spoils some people. Some success ruins some people. Yeah. There are people who can't deal with success. Yeah. And generally, though it's true, success is easy to accept. Yes. More success, higher pay, a nicer Success car. feeds on itself. Yeah. This is the saying. Success breeds success. Yeah. You don't need to do much more. You keep on rolling along. The most difficult thing to do with your life, I find personally, from what I've seen so far, is that when people are faced with very dire circumstances, they don't know how to deal with it. They don't. I relayed this morning, I gave a report this morning about a person whose world was crumbling down. A lady who came to our temple last year, and whose world was crumbling down because she's facing deportation. She's facing slander. She's facing loss. She's facing ridicule. She's facing suffering. And she couldn't handle it. She could not handle it. Most people can't. Yeah, especially when they all happen at the same time. Okay? And to me, the Dharma must have that kind of range. The Dharma, you're right, the text is not only about
about the negative side, but also the positive side as well. You must be able to learn. Of course, you get more training, you need more time on the negative side, on the unfavorable external conditions. But at the same time, you also need time to deal with the favorable circumstances as well, because the ego also gets inflated. Oh, sure. Okay? But what I'm saying is that, in general, people fail utterly because they don't know how to handle failure more than Yeah. handling success. That's Success right. doesn't need doesn't need a teacher. Not so much. You know, I see egotistical people. I know quite a few who are rich, who are successful. They look at me like an idiot, and vice versa. So we are entitled to our own opinions. Okay, but the point is that these successful people, they don't need any help. They don't need, things are fine. That's right, they don't need it They don't need help. They're the last one to come to the temple for help. It's only when they fail. That's when they come down with the incurable diseases. And I've seen rich people who are so ill, whose body is so weak and so ill, and they don't even realize that they need to take corrective actions. They refuse to do something about it. They close their mind. Their mind is closed. Yeah. Because why? Because they see success, they don't see failure. See the problem? Mm. You see only you're successful, you're not going to change. You will only change after you realize you fail. You need to do something different. Biết quen như người ta thành công, ta giàu có, ta thành cái ngạo mạn, ngày cái ngã nó càng lớn, coi mình như là rác rưởi. Thì tôi nói ngược lại, cái người đó họ thành công, đều tại vì họ chỉ thấy cái thành công của họ chưa thấy cái thất bại của họ thôi. Họ không ngờ là họ đã thất bại. Họ thành công một phần nào đó thì họ thất bại nhiều phương diện cả. You have to realize that failure and success are multifaceted. You may be successful in some aspects and maybe utter failures in others. Case in point. Quý vị biết không? Cái sự thành công với thất bại nó đi đôi với nhau. Cái người thành công, đại thành công đó đang thất bại rất là lớn lao. Ví dụ, xã hội này rất nhiều người thành công, ta có tiếng, ta giàu có, ta có thế lực, ta có quyền thế, có tài sản. Nhưng về cuộc sống cá nhân của họ không hạnh phúc. Họ nhìn con người như là một cái súc vật, giống như mình sai con trâu, nó cày bừa, nó cày ruộng cho mình vậy thôi, đánh cho nó cày ruộng cho mình. Rồi xong khi mà xài nó xong rồi, vứt nó trong một xó. Tôi đã thấy những người như vậy, quá nhiều người. Let me tell you, the success and failure they come together. For example, I've seen very successful people who are well-to-do financially, who have power, who have success in the business world. I know quite a few of those people, and they are so stuck in their success model that they don't even see the old great failures that's occurring right there at the same time. So they may have a lot of money, they may have a lot of power, they may be breathing fire, and people can tremble. People like me can look at them and tremble at the thought of, if I'm going to say the wrong words, he's not going to give me my $20 million I need to build my temple with. Okay? It makes people like me shudder and become fearful. But these rich people, these powerful people don't realize it. At the same time, they're so utterly miserable, utterly a failure, utter failure. Why? Because I see them as lacking humanity.
You look at a person like a buffalo. You put the buffalo to work. After the buffalo does his work, and that's it. You treat him like an animal. You lack a sense of humanity. You lack a sense of, if you look at people like that, okay? I submit to you, you bring it back home with you. That's how you look at your wife and your children and the people you love. Okay? So you may be successful materially, but emotionally you're very poor. You're a failure emotionally. Tôi nói, những người như vậy, ta thành công về cái vấn đề về tài sản, vấn đề làm công ăn việc làm, quý vị có biết không? Mấy người giàu đó, ta làm về việc như con trâu vậy, let me tell you, the rich people I know, they work their butts off. Does anyone know? You know, financial independence will come with a price. You work your butt off your entire life. Think about it. Ask your father. He worked his butt off the entire life. And after he retired, what he's doing now? Working his butt off. Still failing like crazy. I'm sorry, I'm mean to be personal. Okay? These are people who don't realize. They're stuck on the failure. And they think it's a success model. Quý vị biết không? Có nhiều người ta thành công, ta làm cái tiền, tại sao ta làm cái tiền? Ta trong việc hiểu như con trâu một suốt ngày. Cô có biết không? Mình ở mình tu đây, mình làm hiền như con trâu để mình làm chuyện mình tạo phước cho mình. Còn tụi nó làm hiền con trâu để làm gì? Tụi nó là hiền như con trâu để nó tạo nghiệp. See, we level people are not above it. We work our butts off every day too. Well, what's the difference? We work our butts off creating blessings. Regular people, they work their butts off creating offenses. I think Brandy might disagree with that. Nghe rõ ràng không? Nó khác nhau chừng đó thôi. Hai bên cũng làm việc cực khổ hết. Một bên là tạo phước, một bên là tạo nghiệp. Tại cái người giàu á, tôi nói nhiều, tôi thấy nhiều quá là tại bây giờ tôi không tham cái chuyện này. I see so many of these instances. That's why it doesn't impress me anymore. Rich people don't impress me anymore. Then maybe I have a complex of Master Shenhua. He says I hate rich people. Thầy tôi trước nói vậy, tôi ghét mấy người giàu vậy sao? Vì tôi biết tại sao. He said that? Yes, he detests rich people. I don't get that. I don't either. He told my uncle one time, my uncle said, how come you always talk to me? He said, yeah, I don't know why I always talk to you. He said, you come and you always bother me. And he said, you see that guy over there? He's going to give me $5 million. He said, I don't even talk to him. He's going to come over here. I'm going to go the other way. So you're right, because he used to say that to my uncle all the time. He said, this guy's going to give me $10 million, and I'm not going to even talk to him. I'm going to go away. Came from Taiwan, flew all the way over here, give me a $10 million check. I'm not even going to talk to him. He says he declared he hates rich people. Yeah, so He you're right. detests rich people. I never heard him say that, but the way he treated them is true. Yeah. So I can confirm that. I wish I could afford to do that. Yeah, well, if they're going to give you the money anyway. That's something you never taught me. Okay, Bob is the heck out of me. I learned so much from him, but not that part. You're not that far. That's okay. Ok, ông Randy ông kể cũng là ông nói kể chuyện là tiến hóa thầy cũng nói đó nói là tôi nói Randy nói tôi nhớ ông thầy rồi tiến hóa nói là ông tuyên bố là tôi là cực kỳ tôi ghét với người giàu, tôi ghét đắng với người giàu. Ông nói đúng, tôi chưa bao giờ nghe cái chuyện đó, nhưng điều tôi biết chắc chắn là tại vì ông cầu tôi là chuyên môn tới hỏi là làm rầy quấy rầy đó. Thiên Hóa này ông cầu tôi hỏi thầy Thiên Hóa tại sao thầy nói chuyện với tôi? Thế là tao đâu có biết đâu. Mày có biết ông có biết cái ông biết kia đâu? Ông sắp đưa tôi 5 triệu đó, ông sắp tới tôi sẽ bỏ đi, bây giờ tôi không nói chuyện với ông đó. Rồi xong chỉ người khác ông kia sắp đưa tôi 10 triệu đó, mà tôi không nói chuyện đâu. Không thích đấy cái gì đâu. Rồi mà tôi cũng như
Tôi mới tặc lưỡi, tôi nói trời sao tôi khổ ghê, học biết bao nhiêu pháp, cái pháp mà ghét bây giờ tôi học chưa được nữa. Cái khổ đó, tôi giàu, bị kẹt là làm suốt đời để làm ra tiền xong rồi về hưu rồi bây giờ tiếp tục làm gì bây giờ, làm tiền thêm, quá nhiều tiền làm gì bây giờ, cái đời kẹt như vậy chỉ lo chạy theo một cái gì đó không, chứ còn không thấy được cái gì mà hay ho của cuộc đời. Okay, any questions or comments? Yes. Don't some jobs that just lay people do create blessings as well? I mean, maybe not especially the ones that make tons of money, but just jobs where you're doing some service or, benefiting people in some way. I mean, most jobs. Absolutely. Thank you for asking the question. Câu hỏi là của những người tại gia, người ta có thể làm những công việc có thể tạo phước hay là chỉ tạo nghiệp thôi. Có nhiều chuyện tạo phước. There are lots of things that create blessings. Okay. For example, the people who are in charity organizations, they in it for the ideal. Okay. These are the people who tend not to get paid very well at all. They are doing just fine. Okay. So the point here from the question is that we have to be careful. If you understand the Dharma at all, you have to be careful. You cannot simply be driven by the profit motives. Because if you're driven by profit motives of fear of loss, then you cannot enter Samadhi. Am I correct, Randy? Based on the 8 winds. If you want to make profit so much, okay, you're so preoccupied making profits, you will be moved. Your mind is constantly being moved by profit and loss. Quý vị biết không? Những người tại gia người ta kẹt vào cái thế, người ta làm công việc nhiều sao, mình có làm tạo nghiệp hay là tạo phước đức, tạo công đức bây giờ. Thì tùy cái công chuyện đó. Có nhiều người ta làm, đã có theo lý tưởng ta làm không nhiều tiền, nên ta tạo rất nhiều công đức. Thành ra cho một cái ví dụ, cái người xứ này tôi quen rất nhiều phần lớn người xứ này, ta lo cái chuyện lợi với hại, cái chuyện lợi với suy. Thành vì như vậy cái tâm họ không thể nào định được. Cái tâm khí nào nó cũng đồng đẩy tại cái sợ, muốn tham cái lợi và muốn tránh cái lại. Okay? And to me, the younger generation are becoming more balanced in my generation. My generation, a little bit about the same age as Tex, I guess. We were the same age, aren't we? No. A lot older? Significantly. Yeah, at least 2 years older. 10 years old. How old are you? I don't tell anybody. I'm not older than you. Tax, don't be a big baby. Yeah. The younger generations, to me, are more balanced in that they're looking at doing something that is important to them more than profit motives. That's true, Master. Because they seem to realize that seeking profit is not going to make them any happier than their parents who've been doing it all their lives. That's They see very it clear in and obvious example from people like Ryan and RJ. Am I correct, Randy? No. So it's a sickness in the family then. No, Ryan he was okay when he was a student. Now he's gone to the working world for 3 or 4 years. He says that it's the worst place.
He says that people always fighting for money. That's like, Yeah. you know. It's So he's so infected by it too. RJ not so much because he hasn't worked yet. So, but once he starts working, everybody gets infected. It's like a disease in Yes. the civilized world. Yes, You know, yes. when you go out there, you say, "Oh It's, yeah, it's contagious. Yeah, it's I- so contagious. You think you got Either you get infected or you get evicted. Yeah, that's right. That's right. You get one of the eyes, you get kicked out. Yeah, that's Yes. right. Yeah, and I can see it. There's right now. no place for you there Yeah, unless you become one of them. yeah. Well, but Randy, RJ's working a kind of business that's a lot about profit, you know, and if they don't have the profit, then he's got to help them make it better. He just sees everybody driven by that profit motive, you know. So it's all about profit and loss. So. Yeah, that's the job he's got, is terrible for that. What does he do? Accounting. No, that's Ryan, not RJ. Ryan, RJ is not working. No, I mean Ryan. RJ is unemployed. RJ I'm is sorry, doing happily I got mixed unemployed. up, Ryan, he's profit and loss, right? Yeah. And that's the worst. Cái khổ xã hội này là vậy, người ta làm quý vị còn quý vị đấy còn sướng mà còn không bị chạy cần theo đeo đuổi cái lợi cái hại nhiều đó. Còn đây cái xã hội này là mình một cái bệnh của xã hội này là một khi quý vị làm việc rồi là phải cầu cái lợi, không cầu cái lợi bắt đầu phần lớn người ta chưa làm việc thì có kết quả lý tưởng đấy, mà khi mà làm việc rồi một cái người nào cũng bị thành tham lợi hết, cầu cái lợi, mà cầu cái lợi như vậy là bị nó ô nhiễm, mà nếu không bị ô nhiễm mà bị đuổi nữa sao mà nó dễ sợ. Quý vị mà không cầu lợi ta đuổi nữa trong dân chúng ta coi thường, tại nó mình không phải người thường, không phải là người đàng hoàng. Người đàng hoàng phải là tham lợi, sao mà nó dễ sợ. Cái gian như vậy. Yes, any other question? Okay. So, if you are not moved by the eight winds, nếu không bị tám cái gió đó, nó thuận nó thổi, nó lay động, then you cannot be moved by the three evil paths. Thì như vậy không bị ba cái ác thú nó lay động. You're always in samadhi and you are unmoving. Lúc nào cũng trong định, lúc nào cũng là bất động. And this is the state of Medicine Master Buddha. Và đây là cái cảnh giới của ngài Dược Sư Phật. Any questions? Ai có thắc mắc gì không? Yes? No question? Okay. Okay, right. Yes. But I'm going to go back to something. We started this. We're talking about being dependent on conditions. Mm-hmm. So, the objective, or one of the objectives of practicing Buddhism, is getting to a point where you're not dependent on conditions. Is that right? At what point are you not dependent on conditions? What level do you have to be? Hỏi về cái vấn đề mà mình lệ thuộc vào cái ngoại cảnh, cái thuận cảnh với nghịch cảnh, thì lúc nào để mình tu như vậy, mình tu tới trình độ nào mình mới không bị lệ thuộc vào ngoại cảnh hay là nghịch cảnh hay thuận cảnh này. What do you think? When? It's a valid point. It's a very good point. Now you know we are so tremendously affected by external conditions. We are secretly hoping that everything we do is so favorable to us. That's right. And then Well, we you also see. secretly It's not just, so extremely unhappy. Secretly. yeah, When things are not the way that we expected to be. that's right. We can't express it. We can't know. We don't know why we're so unhappy. You realize that? Yeah. We don't even realize why we're so unhappy. Because things are just so difficult. What's the phrase? Things don't go according to your wishes. And
I give you an example of left home people. I have some people who are thinking of living a home life. They have all kinds of obstructions on the whole families. All kinds of obstructions. Family and friends. People they trust most are against it. Imagine how unhappy they feel. Tôi đang nói cái chuyện nghiệp duyên. Hoàn cảnh nó nghịch. Nó ví dụ dạng như là con người mình là bí mật là khi mà hoàn cảnh nó thuận duyên thì thích thú, rất là thích thú, rất là hãnh diện. Còn khi mà hoàn cảnh nó nghịch lại thì nó âm thầm rất là khổ sở. Mà không biết tại sao mình khổ sở. Cứ hỏi tại sao khó, cái chuyện gì con Như, cái gì mình làm cũng khó khăn. Nghe người không? Sao tu mà khó chứ? Does it ring a bell, all of you guys? Why is the cultivation so difficult? Why is it so difficult? Why am I cultivating? Why is it so difficult? Tại sao tu làm gì sao mà tu nó khó như vậy? Ở nhà những cái nhóm mà một cái nhóm mà đang xuất gia, kinh xuất gia đó, nó về để nó gặp về gia đình, nó gặp to là nghịch duyên thôi. Cái người gia đình của mình đó là nó sẽ cản trở lớn nhất cái gia đình. Lúc ở nhà thì thuận dễ sợ nó mình đòi xuất gia, cản người hết tất cả. Nó tự nó điên ở đâu rồi. Yes. Because you're all our obstructions. Yeah. So many obstructions. Yes. Well, why does that manifest at the same time? Why me? I did nothing wrong. No. All I did is I wanted to live a home life. I did something lofty. See? So where does it come a point where you're able to be not affected by those external, favorable or unfavorable conditions? Mình câu hỏi là mình tu tới trình độ nào mình mới không thể còn bị cái ngoại cảnh nó thuần vào cái nghịch nó ảnh hưởng mình. When we leave this world. When you leave this world, then you go into the intermediate kind of body, and it's even worse. Right now, at least you have a chance. When you go there, tough luck. Serious. Well, it seems like anybody has a body. If you have a body. When you get there, you stay there for 7 weeks, and you take all the beating. There's nothing you can do about it. Nothing. Nói là trung ấm thân thì khi nào mình giữ chứ tới khi mình chết thì không có khi mình chết cái trung ấm thân lấy cái trung ấm thân nó còn khổ hơn bây giờ nhiều. Bây giờ mình còn có tự chủ, lúc mình lấy trung ấm thân ngồi ra cái chịu trận nữa không làm được cái gì. Yes. When? How not to be affected? How to get there? Làm sao bây giờ? Làm sao để mình không bị cái nghịch cảnh hoặc là cái thuận cảnh làm chúng ta Even bodhisattvas are I know. affected by conditions if they have physical bodies, aren't they? Not Don't so yet. much. Not as much. Come again. I catch the first part. Bodhisattvas, Yeah? well, they have physical bodies Yeah? on planet Earth. They're affected by external conditions. Of course they are. They're not as dependent on them as say, I am, or Charlie is, Right. but they're still affected by it. Why did they come here in the first place? To suffer the abuse of it, right? They come here to take the beating, right? And not be moved by it. They take here for the drills. Can't talk about it. You have to do it. You get it? Mm-hmm. Ordinary people are afraid. They say, this is not for me. This is nonsense.
Bodhisattva says, this makes perfect sense to me because I need to face it and not be moved by it. That's why I know I'm not affected. It's the only way to find out is when you face it, you don't move. Hỏi Bồ Tát là sao? Bồ Tát thì có thân thì thân cũng bị ảnh hưởng ngoại cảnh. Đương nhiên bị ảnh hưởng ngoại cảnh. Thì tôi hỏi ông tại sao Bồ Tát bị ảnh hưởng ngoại cảnh? Thì ông tới đây làm cái gì? Bồ Tát tới đây làm cái gì? Hả? Bồ Tát tới đây làm cái gì hả Di Lặc? Tới đây để gặp nghịch cảnh, ok, mà không bị lay động. Lúc đó mới thực sự biết rằng mình không bị cái bát phong nó thổi nữa. Vì cách duy nhất mà biết á là mình thấy nó thổi mà mình không lay động. Rất là thổi. Bồ Tát nó tuyệt vời nữa. Bồ Tát là phải làm, không phải nói. Cái tụi kia, cái tụi chân nhân trí thức nó chỉ nói thôi. Nó cái này dễ mà. Bát không lay động, tôi ngồi đấy, tôi đặt ra cái bài thơ, bát không lay động, bực bị hai chữ, phóng anh điên rồi, phải gặp, nó thổi vào mặt, mình không làm gì hết, mới hiểu nó không bị động, nó mới chắc được. Thầy, 2 ngày đồng nữa thầy, tối thứ sáu đó, chiều thứ sáu hôm trước á, là sau chuẩn bị cho phim hết á, tụi con hút bụi. Thì máy hút bụi mà thầy mua đến tới đó. Thì hút xong thì mấy em với con đang bỏ vào đây. Hôm nay chiều thứ bảy là dọn chẳng đến thân phim hết. Ăn rồi mua bấm đi mua biết đó đây. Ngày hôm qua lấy ra để mà tìm để mà hút bụi để chuẩn bị đi nhà đi không được. Ồ, tôi để ngoài xe. Thầy lấy chứ. Tôi lấy, tôi chỉnh về. Sư cô mới nói với con để hành trộn kinh đấy. Không có đâu. Tôi quên, xin lỗi, tôi trả lại máy tôi quên rồi. Tôi quên trả. Nhiều cái lấy cái kia thầy phải nói cho con biết. Rồi tôi quên, nhưng qua tôi nổi, tôi mừng xong rồi tôi quên hỏi anh. Đã biết rồi, cũng trễ rồi. Ok, lát ra lại xem lại nghe, tôi xin lỗi. Okay, but she says, speaking of the wind, she's looking for yesterday in restoring the Buddha Hall here to the current state. She was looking for a vacuum cleaner that I brought to the temple, and she couldn't find it, and she didn't know why anyone would hide a vacuum cleaner from her. I said it was me. See if you move it or not. You move it. I apologize. I forgot to tell them. I needed to use it, and so I took it, and then I so they tell each other, "Oh, wow, the wind is incredible. They even took away our vacuum cleaner." So the Buddha Hall has dust everywhere, and they can't suck it up. It's me. He's the master testing, creating the 8 winds. Ông thầy tạo bát phong. Thấy cái tuyệt vời, thấy Bồ Tát tuyệt vời vậy sao? Người ta tưởng Bồ Tát là cao. You see, this is what the word in model Bodhisattva is so ridiculous. They say Bodhisattvas, it's like a statue here. They come, we bow. Tôi nói là Bồ Tát hả? Mình tới mình lấy Bồ Tát. Bồ Tát đâu có cái gì lại đâu. I will tell you, Bodhisattvas, in my opinion, they don't need your bowing. They need you to yell at them. You see, they move. Bồ Tát cần mình chửi họ để họ quay, họ có bị động không? Họ thực sự Bồ Tát hay không Bồ Tát? You see, Bodhisattvas, what do you think? Who decides who's the Bodhisattva? You or them? Hả? Quý vị nghĩ lại cho coi. Ai là người quyết định đó? Là người này Bồ Tát hay là người kia Bồ Tát? Quý vị phàm phu hay là Bồ Tát? Bồ Tát cái phàm phu nó bậy. Bồ Tát thật tai bây giờ. Có Bồ Tát nó tự quyết định mình là Bồ Tát thôi, còn phàm phu nó nói gì kệ đó. So I asked who decides who is a Bodhisattva? Ordinary people or Bodhisattvas?
Whenever Xian Ya says ordinary people, I say, are you kidding me? I would slap him in the face. Oh, boy. You're getting more violent, Master. Only bodhisattvas decide they are bodhisattvas. Okay? They don't give a damn about what you think. We don't know any better. Yeah, who cares what you think? You want to be yourself. Bởi vì Bồ Tát là gặp để nó chửi Bồ Tát bởi khóc nó chửi gió người nó thổi mát quá. So the Bodhisattva encountered Thomas and Thomas kept yelling at them. I said, "Hey, Bodhisattva! I'm Bodhisattva. I'm the Messiah." And the Buddha said, "Ooh, it winds blowing so strong today." Okay, this is the fun of Bodhisattvas. It's not about me, not there for you to bow to them. Cứ vì đừng tưởng Bồ Tát là cái cuộc đời họ chỉ nói là chừng nào nó mới xây cái tượng mình để đừng đứng để cho nó lại mình. Không có đâu. The true Bodhisattvas are the ones who go out there for you to insult them. Bồ Tát chân thật là mấy người đi ra kia như ngài Tịnh Hóa cho nó chửi, cho nó mắng, cho nó hành hạ. Các sư có đọc được không? Okay? Any questions? All right. 448. Người ta là 400, tầm 448. Similar appearance Buddha, Phật tu di tướng. What happened to Lu Jing? She's gone. Bye. Về đây. The Chinese lady is gone. I noticed there's no Chinese translation today. That's why I said, gee, the Chinese, there's some missing Chinese here. Oh, what are you going to do? So, Sumeru appearance Buddha, Phật tu di tứ. Sumeru here means wonderfully tall mountain. Cái tu di có nghĩa là diệu, cao. Okay? Wonderful because it's wonderful because it's made of the four jewels: gold, silver, lapis lazuli, and crystal. Diệu là tại vì cái núi này nó được làm bởi cái tứ báu là vàng, bạc, lưu ly và thủy tinh. Okay, this mountain is so precious. It's so wonderful and precious. It's tall because this is the tallest mountain in the Buddha land. Diệu tại vì nó được bốn cái là báu mà hợp thành mà diệu cao tại vì không có cái núi nào cao hơn cái núi này cả trong cái Phật độ này. Okay. And this alludes to the fact that the Buddha's body is replete with blessings and adornments. His hallmarks, lights are brilliant, therefore it's wonderful. Đây ám chỉ là cái thân của Phật, của vị Phật này có đầy đủ tất cả cái phước báu và cái trang nghiêm và những cái hảo tướng, ánh sáng hảo tướng nó sáng ngời, thành ra mới gọi là diệu. And furthermore, in the nine realms, they admire blessings and wisdoms. When they are complete, and therefore high. That's what is connotated by the word high. Hơn nữa, trong cái cửu giới thì những cái phước và cái huệ mà khi mà tu mà nó thành tựu rồi thì cái cửu giới còn lại họ rất là thán phục, bởi vì gọi là cao, không có gì cao hơn.
In other words, this is often misunderstood for most people who don't know. Okay? That is, we, all of us, look up to blessings and wisdoms. Cái là một cái khía cạnh mà cái cuộc sống con người đó mà chúng ta thường thường không chú ý tới, là trong cái nhân loại này, trong cái pháp giới này, là ai cũng thán phục cái phước của cái hệ. Okay. That is what everyone admires. People may be temporarily impressed with money, with fame, with beauty. Có người có thể tạm thời thích thán phục cái đẹp, thán phục cái tiền, thán phục cái danh. Nhưng cuối cùng cái nó còn tồn tại đời kiếp là cái phước và cái huệ. What really lasts throughout time, through the history, is blessings and wisdom. So, in the Sumeru appearance Buddha here, okay, this Buddha's appearance is so lofty, like Mount Sumeru. Thành với cái Đức Phật mà tu di tướng này, Ngài rất đặc biệt. Cái tướng, hào tướng của Ngài nó cao sang, cao quý, giống như cái núi Tu Di. Okay, so what does it tell you? It tells you that the marks is a reflection of the inner qualities. Nói cách khác, cái tướng bên ngoài nó chỉ phản ánh lại cái đức tính của bên trong. This Buddha is here, his manifestation is so lofty, like a Mount Sumeru. It's because of his wonderful virtues and blessings. Thành ra cái vị Phật này được gọi là Phật tu di tướng, tại vì là cái hảo tướng Ngài quá cao sang như là cái núi Tu Di vậy. Là tại vì cái phước đức của Ngài nó quá cao sang, quá cao quý. Okay, any questions or comments? Okay. 449. Great Sumeru Buddha, vị Phật tên là Phật Đại Tu Di. This Mount Sumeru here is the king of all the mountains in the Buddha land. Cái núi Tu Di này là cái núi mà cao nhất có trong cái cõi, là vua của tất cả cái núi, là cao nhất. It has 84,000 yojanas tall. It is 84,000 yojanas tall. Cao 8 vạn 4.000 cái do tù. And similarly, this Buddha's virtues are similarly unsurpassed and supremely venerated in Dharma realm. Thì cái đức của vị Phật này cũng tương tự như vậy, là không có thể là vô thượng và tối thượng được tôn kính trong cái pháp giới này. In fact, the Buddha is the great Dharma king and is the most venerated in all other nine realms. Hơn nữa, Đức Phật là một cái vị pháp vương, là đại pháp vương, và một cái người được tôn kính nhất trong tất cả các cõi, trong cái chín cõi kia. Any questions about this?
Okay. 450. Sumeru like Buddha. Phật tu di quan. The Mount Sumeru is made of 4 jewels, and therefore these jewels emit light. Therefore, this Mount Sumeru is very brilliant, cast bright light. And the Buddhas, they don't become Buddhas unless they cultivate the 10,000 virtues to their completion. And when their virtues are complete, the lights are shining everywhere. In particular, the Buddha has turned the 8 consciousnesses into the 4 wisdom and used this particular wisdom to shine and help all living beings. Cái Phật tu di quan là sao? Là tu di có làm được tứ bảo, thành ra cái ánh sáng của cái tứ, của cái loại 4 cái chất báu này nó rất phát quang, thành ra rất sáng. Thì nó tượng trưng cho rằng cái sự kiện là Đức Phật, các ngài thành Phật, là tại ngài các ngài đã tu vào cái đức, đã hoàn tất vào cái đức đó. Thành ra cái đức, ánh sáng của cái đức đó nó chiếu khắp tất cả. Nhất là cái sự kiện là Đức Phật, các Phật đã chuyển 8 cái thức thành 4 cái huệ, và 4 huệ nó có phát một ánh sáng để chuyển chiếu cho tất cả những chúng sanh, để độ chúng sanh. Questions? Yes? Is there English there? Yeah. He turned the 8 consciousnesses into the 4 wisdoms. Thì bên đây trong kinh thường nói là chuyện thức thanh trị, chuyện bạc thức thanh trị, thì xin thầy triển khai cho tụi con về cái phương pháp mà chuyển bạc thức để thành 4 trị. Sutras often say that you turn consciousness, the 8 consciousness, into the 4 wisdoms. So what's the process? How do you do that? What are the 4 wisdoms anyway? Is that in the next slide? No, it's not. Something missing. I should add another slide. 8 consciousnesses, 8 thức là gì? They're the first 6 consciousnesses. 6 cái thức đầu tiên là tai, mắt, mũi, miệng, thân, ý. Okay. Thân, ý. Okay. The first 6 consciousnesses are the functionings of your sensory organs. 6 thức đầu tiên ấy là 6 thức mà nó trong cái sự thâu thập của cái bản thân của người, là mình có nghe được, mình ngửi được, mình nếm được, mình có thể nhìn được, mình có thể đụng được, mình có thể nghĩ được. Okay? Gọi là 6 nhận thức. And then you have the 7th consciousness. Okay, and then the 8th consciousness. 6 consciousness is the thinking mind, isn't it? Your 6th consciousness is the thinking mind. That's Okay, the 7th is the discriminating mind. 5 cái thức đầu tiên ấy là cái thức, 5 cái thức là những cái thức để thâu thập những cái dữ kiện bên ngoài. Còn cái lục thức, thức thứ 6 là cái thức mà để suy nghĩ. Thức thứ 7 là cái bản ngã. Thức thứ 8 là cái thức của a la gia thức, là cái tà thức. So there can be the 8th consciousness can be grouped into 4 groups. The first 5 pertains to your sensory receptions. The 6th is pertain to your conscious working, conscious mind working. The 7th
third group, seventh consciousness, pertains to your ego. Để bảy thức, để thất thức là nó chỉ là cái bản ngã của chúng ta có một cái ngã nó đòi này, nó đòi nọ. The ego is the one that demands this, demands that, demands we talked about today, demands that I'm right and he's wrong. Cái người mà có bản ngã, người nói là thường nói là tôi đúng, người ta sai. And finally, the eighth consciousness is the store consciousness that has all the stores all the data in the past. Rồi cuối cùng, cái điều ác thức là cái thức mà nó tích trữ hết tất cả những cái chủng tử mà từ quá khứ đến bây giờ cho đến vị lai. Okay, so we have 4 groups. First 5, 6, 7, 8. Thành có 4 cái nhóm. Ngũ thức, lục thức, thất thức và bát thức. 4 cái nhóm như vậy. Okay. Okay. So the process here refers to the fact that you cultivate and after a while you reach a state where the first 5 consciousnesses turn into tính ngưỡng sinh, ta duyên jing sinh, jing, miao quan trả, chữ, and miao quan trả, chữ, chẩn sủa chùa chữ kìa. Thì 4 cái nhóm đó, tôi xin lỗi quý vị, tôi phải nhớ là cái tiếng Hoa. Tôi đọc tiếng Hoa lâu rồi, tôi cũng đọc tiếng Việt, tôi phải nhớ là chữ Hoa tôi mới giảng lại cho quý vị được. I apologize for the delay because I memorized it in Chinese long time ago. So I need to recall that Chinese terms before I explain them to you. Okay. There are 4 kinds of wisdoms. Okay. Number 1 is that the wonderfully observing wisdom. Number 2, the accomplishing what must be done wisdom. Number 3, the bình đẳng sinh wisdom, the equal nature wisdom. And number 4, the perfect great mirror wisdom. Oh man. Yeah, try to memorize that in English. Chinese are much briefer. Okay, so what does it mean? 4 cái trí là sao? Cái này quan trọng. Cái khái niệm rất là quan trọng. These are important concepts. The 4 wisdoms, wonderfully observing wisdom. Cái trí đầu tiên gọi là miao quan sát trí, diệu quan sát trí, nghĩa là sao? Có nghĩa là mình có thể thấy hết tất cả những cái điều kiện bên ngoài. Wonderfully observing wisdom is the wisdom that enables you to see everything that is observed. Okay? Nothing can be kept from. Nhiều quan sát trí có nghĩa là những cái người này có cái khả năng muốn nhìn cái gì là thấy cái đó, không ai cản người này. Gọi là cái trí vậy, trí huệ là cái có thể thấy được, không bị cản trở nữa. Okay? There's no more obstruction to what he wants to see or understand. Okay? The second kind of wisdom is the accomplishing what must be done wisdom. Cái loại trí thứ nhì là thành sở tác trí, có nghĩa là cái trí này là cái trí mà quý vị có thể dùng để mà thành tựu cái việc quý cần làm.
Here's the analogy. For example, you want to make money on the stock market. Okay? Then, because you don't have, you lack the accomplishing what must be done, wisdom. Sometimes you fail, sometimes you win. But if you have this kind of wisdom, you're always winning. You can accomplish what you set out to do. Isn't that cool? Yeah. This is what makes it worth cultivating, trust me. If you can remember it all, Master. Cái loại chi phí gì là thành sở tác trí, thì cái ví dụ như là mình bây giờ mình đầu tư vào cái cổ phần mà thì bây giờ tại mình không có trí huệ, thành ra lúc mình mua những cái cổ phần đúng thì mình lợi, nhưng khi mua cổ phần sai thì mình lỗ, mình không biết chắc được. Cái người mà có trí huệ này và phải mua cổ phần bao giờ cũng lợi, không gọi là trí. Okay, thằng tu nó có lợi, nó có gì được. Number 3, the equal nature wisdom. Cái thứ ba là cái bình đẳng tính, bình đẳng bằng bình đẳng tính trí. That means that you no longer discriminate. Bình đẳng trí nghĩa là sao? Quý vị không còn phân biệt nữa, không còn phân biệt là người Việt Nam hoặc là người da trắng. You no longer discriminate. You don't discriminate whether it's Caucasian or yellow. Oh, that's interesting. Okay? You no longer discriminate old or young. Cái gì không còn phân biệt già với trẻ. I like that. Tại hiện bây giờ cái gì nó còn phân biệt. For example, some people still, I'm still a young chick. Bao nhiêu người nghĩ tôi vẫn còn trẻ. Some people still, I'm still famous. Có người khác tôi vẫn còn nổi tiếng. Some people think I'm pretty smart, dude. Người khác nói là tôi là rất là thông minh. Meaning that someone else is stupid, more stupid than I am. Nói cái khác là người khác ngu dốt hơn tôi. Okay? We are still discriminating, mình đang còn phải giữ cái tâm phân biệt. That's wonderful. Okay? This is why we cultivate. You don't cultivate for the sake of cultivation. I know some people say, I cultivate because I decided Buddhist name because it makes me feel good. Có nhiều người nói với tôi thích tu là sai, tôi thích niệm Phật tại tôi niệm Phật tôi thấy sướng, đời nó sung sướng dễ sợ. Đó là phần tiên của tu hành của Phật pháp. This is not the purpose in Buddhism at all. In Buddhism we cultivate in order to unfold these four wisdoms. Cái Phật pháp mình tu, mục tiêu tu, bất cứ pháp môn nào. I don't care what Dharma law you use. If your objective is anything below turning or accomplishing these four wisdoms, then this is not Buddhism. What you're practicing is not Buddhism. Nói quý vị nghe. Tôi không cần biết quý vị thầy quý vị là ai. Tôi không cần biết quý vị tu pháp môn nào. Có thể tịnh độ, có thể thiền tông, có thể là mật tông. It could be you practicing, I don't care who your teacher is. You could be practicing Pure Land, you could be practicing Chan, you could be practicing Secret School. Nếu như cái mục tiêu cuối cùng của quý vị mà không phải để mà thành tựu 4 cái loại trí này, thì tôi cam đoan là cái pháp môn quý vị đang được dạy, quý vị đang được tu đó, không phải là Phật pháp. Tôi cam đoan cái gì nữa. I assure you that the Dharma laws you're practicing right now, that anything falls short from these four wisdoms is not Buddhism. You might have brought him up before then. You didn't even put him It's in better late than never. Well, yeah, you didn't even put him in your slide, like it's considered them so unimportant. You have to drag it out of you what they are. Tell me what they are. Excuse me. Okay. If they're not important, it should be stressed a little bit. Biết là cốt. Thì nghe không? Thành cái tâm bình đẳng đó, là tâm rất đặc biệt, cái trí tuệ rất đặc biệt. Thì mình không còn phân biệt nữa. Mình không còn phân biệt cái là tịnh độ hoặc là thiền. So for example, the non-discriminating mind, the equal nature and wisdom, it says that I don't discriminate this as pure land or child anymore.
Cái người mà tới đó rồi, người ta không còn phân biệt giữa thiên với tịnh độ nữa. Người ta còn phân biệt định đại thừa với tiểu thừa nữa. They don't discriminate between Hinayana, Mahayana anymore. Cười. Someone is laughing at me now because I keep on discerning between Hinayana and Mahayana. And she says, you're not there yet. Còn ta còn phân biệt quá. Rồi someone says, ông thầy vẫn chưa tới nè, bàn cớ rõ ràng. She keeps on criticizing Hinayana. Vẫn chưa mua chê tiểu thừa. Don't hold any of that. Huh? You don't do either one. Okay, and finally, the fourth wisdom is the most wonderful wisdom. Cuối cùng, cái huệ thứ tư đó, cái huệ mà tuyệt vời nhất. It's the most wonderful wisdom. Cái huệ nó tuyệt vời. Tại sao như vậy? Nó gọi là đại viên kính trí. The great perfect mirror wisdom. Sao? Nhập lại. Đó nghĩa là gì? Thế cô chắc cô biết. I'm sure that ruler understands what it means. I got She's to write the- all four down. She's the one with the research. I have to write all four of them down. Đó. Đại viên trí kính là gì? Biết gì không? Chuyện quan trọng nhưng mà không chịu đọc. Không đọc có chuyện tầm bậy không? I said this is one of the most important concepts in Buddhism. What are you doing reading all the rest of the junk? Do something else. All right, I can't picture what it means. Just give me the four words again, and maybe I'll even have them in there. Great. Understand. Perfect mirror wisdom. Đại viên kinh trí. Học Phật Pháp không biết cái chữ nào là chết. Là tôi đi học trật chỗ rồi. Tôi rồi trật Pháp môn rồi. I'm saying that you study Buddhism, you don't understand these precepts, these concepts. And then you learn the wrong kind of Buddhism. What is the great perfect mirror wisdom? I think Thomas is looking for it now. Google it. Wikipedia. Google it? Okay. Google it. Okay. Cái là gì? Trời, mấy người tu mà. I mean, you've been cultivating for 20 years now. Tu được 10 năm rồi. Vẫn không biết là đại viên kính trí là gì hả? Chết chết. What is it? Why is it so wonderful? It's the whole concept. It's a wonderful, wonderful wisdom. Cái chữ này đặc biệt là ta biết như vậy. Cái tên hay như sao? This is the Buddha's naming of these terms are judicious. So beautiful. It says, great, perfect mirror wisdom. What does it tell you? Cái đại viên kính trí. Cái tên nó nói cái gì? Đại rất là to. Great is humongous. Meaning, it's nothing bigger than. Đại có nghĩa không có cái gì to hơn nói. Đúng không? Agree? Đại là không có gì hơn nó được nữa. Mới gọi là đại. You cannot be great unless nothing is bigger than it. Agree? Mirror. Great, perfect. Viên nghĩa là sao? Viên có nghĩa là nó hoàn toàn không có một cái gì có thể sai được. It's perfect. Nothing can go wrong. Nothing can go wrong. Is it clear? There's no error possible. Viên có nghĩa là không thể nào có sự sai lầm được. False. That's why it's perfect. Bởi vì gọi là viên là không thể nào sai lầm được. Không có sự sai lầm được. Mirror. Kính. What does it tell you? What is a mirror? Reflection. It reflects. Hi, Charlie. Scared the heck out of the dog. Now he runs to He's moving now. moving target. Let's see where he finds the safest spot. I'm curious about By it. the door. Yeah, they have the sensors. Right You will by find Jack's. where they feel safest. Behind Thomas, you see.
là sao? Chính cái gương thì là nó làm gì? Nó phản ảnh lại thôi. The mirror, what does the mirror do? What does the mirror do? It merely reflects. Chỉ phản ảnh lại thôi, không thêm, không bớt. It does not distort, it does not add, it does not remove, it does not subtract, it does not multiply, it does not divide. Không có chia, mà cũng không có nhân. That's what a mirror does. So yeah, you have a great, perfect mirror wisdom. Thành cái đại viên kính trí, nghĩa là sao? Là cái trí này nó giống như một cái gương mà nó lớn không thể tưởng tượng được. So this wisdom is like a humongous mirror that is so perfect. Cái kính này, cái gương này nó hoàn hảo, giống như mà nó to lớn không thể tưởng tượng được. Đến cái độ mà bất cứ gì nó hiện ra nó chỉ phản ánh lại thôi. Whatever happens to be in front of the mirror is reflected out. That's what this wisdom does. Trí này nó làm như vậy. Quý vị thấy cái tuyệt vời của cái này chưa? You see the wonders of this wisdom here? It reflects everything. Chỉ phản ánh lại thôi. Tuyệt vời. You see, right now, you are not capable of doing that. Hiện bây giờ quý vị làm gì không được. Because, tại sao quý vị làm được? If you're the mirror, lấy quý vị là cái gương, and I show you this to you, lấy quý vị tôi đưa cái chai nước này trước mặt quý vị. What happens? An image of this will manifest. Cái hình là của cái chai nước nó hiện ngay lập tức, là cái gương nó phản ánh rồi. And what else happens? Thì gì xảy ra nữa? You add something on top of it. You say, it's a small water bottle. You add an adjective. Ý tôi nói không? Là cái gương quý vị hiện bây giờ quý vị chỉ phản ánh được cái chai nước này. Cái điều phải phản ánh chai nước không, chứ còn thêm một tí nữa. Thì nói là đây là cái chai nước nhỏ. Có chai nước khác nó to hơn nhiều. Cái loại này là chai nước nhỏ. See, you are incapable of simply merely reflecting things without adding or subtracting. Hiện bây giờ tâm tư chúng ta không có thể nào phản ánh lại được bất cứ cái gì mà không trừ hoặc cộng thêm vào. Tôi không thích chai nước này, cái màu xanh nó xấu. You say, I don't like this water because I don't like blue. I'd rather it be violet. You add it, you process it. Quý vị đang huy động cái suy nghĩ của quý vị. Còn cái đài viên kính trí đó, nó chỉ phản ảnh lại thôi, không làm gì nữa. Mới gọi là tuyệt vời. That's why it's so wonderful. It's wonderful in that it's perfect, and wonderful in that it is absolutely accurate. Nó tuyệt vời là tại vì nó có thể phản ánh lại một cách chân thật. Tôi không thêm. Hiện bây giờ bất cứ cái gì chúng ta làm có thể không. Because right now, for where we are, everything we do has an addition or a subtraction. That's why we are called confused. Bởi vì chúng ta mới gọi là phàm phu. We are constantly adding or subtracting.
chúng ta luôn luôn đang thêm hoặc là đang bớt. Thêm cái gì, bớt cái gì? What are you adding or are you subtracting? Please tell me. Nói tôi nghe. Quý vị thường thêm cái gì, nói tôi nghe. You are constantly adding things you like. Quý vị cứ muốn thêm cái gì mình thích. For example, you eat something good, and you say, okay, let me add a little bit of the hot sauce here, make it taste a little better. Những quý vị đã ăn ngon thì bỏ ra múc thêm một tí đồ nó cay tí chẳng nó ngon hơn thêm. Đó quý vị đã thêm, you add it, right? And what else you subtracting? Trừ cái gì? You subtracting things that you do not want people to know. Quý vị đang trừ những cái quý vị không muốn người khác biết. Okay? Me angry? Never. Nào như nói là tôi mà giận nữa hả? Go! That's what we do constantly. Think about it. Cái mình nghĩ lại cho kỹ vậy. Khi nào mình thêm và bớt. Nấu ăn phải thêm gia vị. This is like cooking. We're always adding more spices and salt and sugar. Okay? And when the things that are about us that are unfavorable, we disguise them to keep them from others. Agree? Agree? I know cultivation maybe for some of you it should be more pleasant. And that's why people don't talk about these unpleasant things. But the fact of the matter is that this is how we function. Có nhiều người nghĩ rằng là tu hành là phải tuyệt vời, phải nhẹ nhàng, phải sung sướng. Không ai muốn nói những cái chuyện này hết. Chính vì cần nói những chuyện này mới hiểu và tu mới được. Ok? Tu là đi nhìn cái sự thật. You cultivate to see the truth. You cannot see the truth if you refuse to take a look at it, or you refuse to listen, to hear about it, or you're afraid to talk about it. Quý vị tu để thấy sự thật. Sự thật làm sao? Là chỉ thấy sự thật nếu như sẵn sàng muốn nhìn nó, muốn nghe. Chứ còn cái sự thật mà nó khó chịu, mình dám nói, mình không dám nhìn tới, cái đó phải là sự thật. If the truth is such that it's so unpleasant, you don't go there and look at it, then it's not the truth. What you're facing is not the truth. Cái gì sống một đời cứ nghĩ là cái gì mà tại sao mà nó khó khăn, nó khổ sở, tại sao nó khó chịu như vậy, nhìn nó làm gì chứ khổ. Thì như vậy thì quý vị không bao giờ thấy được sự thật. So you live your life like that, you go to bed like that. You say, why is it so unpleasant? Why is it so hard? You're like that, you cannot see the truth. It is what it is. Okay? Questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Time is running out. I'm 10 minutes over already. We can continue this discussion next week because it's about the four consciences and the four wisdoms you like. Let's do. Maybe you could write it out. I don't think I can wrap it up in a few minutes. Không thể nào nói vài phút mà vẫn tắt xong không thấy được. Because these concepts are important. I feel that these are the things that most monks and nuns don't dare talk about because it is very difficult to grasp and because it's very difficult to face. Lý do mà mình có thể muốn tuần sau nói chuyện lâu hơn một tí nữa là tại vì nó không thể vắn tắt nó xong được. Tại vì những quan niệm này nó quan trọng. Phần lớn những người mà tu hành ta không dám nhìn những cái quan niệm này tại vì ta sợ là nó khó mà đối phó, khó mà hiểu được. Okay? Okay, so we stop here. Chúng ta ngừng lại đây.
one of the reasons why I didn't add any more slides, because it depends on people's interests. I don't know how far I could go, if you I have to see. go. Just a tiny note on pagination. If you do put another slide in, you can just say 450A rather than renumber all the rest of the slides. So it's all automatic, it doesn't Oh, matter. it does look good. It's all right. Okay, that's transference, and then go ahead on our merry way, and have a good afternoon on the first of the year. Hey Charlie, you stuck again, huh? That's hilarious. There you go. Good boy. He just wants to go outside, that's it. Okay, it's page 38, please. No. This one is all we need to do. Chỉ làm cái này xong mình xong. Any stores open today? Ngày qua cái tiệm nào mở cửa không? Yeah, You're sure. open today? Oh yeah, I can go shopping now. That's what everyone else is doing. Ngày nay cũng chắc đi mua sắm đồ. The first of the year, the prices are pretty good.